Kính chào tất cả quý vị đại biểu, xin chào đại hội. Đầu tiên thì tôi xin phép thay mặt công ty Công Tiến chân thành cảm ơn ban chấp hành hội đồng y của Tân Bình đã cho chúng tôi có cơ hội chúng tôi giao lưu gặp gỡ và đồng hành với hội đông y Tân Bình cũng gần năm qua. Kính thưa toàn thể các bác sĩ, các thầy thuốc và các dược sĩ thân mến, như chúng ta biết thì chúng ta thường quan tâm đến việc kê toa và bốc thuốc cho bệnh nhân như thế nào để cho đạt cái hiệu quả trong cái việc khám và chữa bệnh cho thuốc thang là tốt nhất. Nhưng mà thưa quý vị là trong cái việc mà để cho cái chất lượng thuốc sắc nó tốt hơn và nó an toàn cho người bệnh nhân của chúng ta, thì cái dụng cụ để bệnh nhân chúng ta dùng để sắc thuốc nó cũng là đóng góp một phần rất là quan trọng. Đôi khi có những cái sản phẩm và chất lượng nó không tốt thì ngay cả chính cái sản phẩm đó bản thân nó đã làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh. Trên cái cơ địa của người bệnh cũng đã yếu. Chính vì vậy nên là có những dòng sản phẩm quý vị thấy như ngày nay ở ngoài thị trường Việt Nam chúng ta có những cái sản phẩm về sành sứ, họ cũng không chuộng vào dòng cái sứ của sản xuất từ Trung Quốc, bởi vì đôi khi nó có những cái độc hại về lâu về dài ảnh hưởng đến sức khỏe. Thì ngày hôm nay thì thật sự tôi cũng, công ty Phong Thúy chúng tôi thì cũng đứng trên đây lần này là thứ hai rồi, thật ra tôi cũng không giới thiệu nhiều hơn, sâu sắc hơn về cái tính năng của sản phẩm sắc thuốc nữa. Tôi xin phép quý vị cho chúng tôi khoảng đôi 3 phút để chúng tôi chia sẻ. Thì với nhận thức được rõ ràng như vậy, cộng với cái vấn đề gốm sứ của Việt Nam chúng ta thì đã nổi tiếng không những trong nước chúng ta mà cả ở trên thế giới nữa. Chính vì vậy từ năm 2009 thì công ty chúng tôi đã cho ra đời dòng sản phẩm ống sắc thuốc Trường An. Mục tiêu của sản phẩm thứ nhất là mong muốn mang đến được cái sự trường thọ và khang an cho những người sử dụng, cũng giống như là truyền tải một thông tin, cái sự tự hào của sản phẩm Việt Nam của chúng ta, không những là đối với người dân trong nước chúng ta mà thậm chí như là cả đến với các bạn bè quốc tế nữa. Chính vì vậy những cái tiêu chí sản xuất của công ty chúng tôi luôn luôn đạt cái tiêu chí cao theo tất cả các quy chuẩn của Việt Nam mình yêu cầu. Và hiện nay thì với hệ thống phân phối của chúng tôi thì các bệnh viện về y học cổ truyền, rồi một số hội đông y, một số các thầy thuốc cũng đã tin dùng và được người tiêu dùng Việt Nam mình đánh giá rất cao. Đặc biệt là chúng tôi có triển khai ở trong các hệ thống siêu thị của nước ngoài như là hệ thống của Arion Nhật Bản, rồi hệ thống Maximax, Citymax, thì ngay cả những người Nhật Bản họ cũng đánh giá rất là cao về cái sản phẩm của công ty chúng tôi. Cái điều đó là một trong những cái mà tôi nghĩ thông qua cái dòng sản phẩm nó cũng mang lại một cái sự tự hào của người Việt Nam chúng ta. Và có những cái ngành khác về gốm sứ thì chắc quý vị biết như là Minh Long hoặc Cường Phát thì cũng đã nổi tiếng rồi. Chính vì vậy nên là chúng tôi rất là mạnh dạn triển khai đến các hội đông y nó sâu sát hơn nữa. Và riêng đối với hội đông y thì chúng tôi có cái chương trình rất là đặc biệt, đó là dành cho quý vị các thầy thuốc, các quý bác sĩ có thể là mình mở hộp thuốc thì quý vị có thể đăng ký với công ty chúng tôi, cho chúng tôi số điện thoại, địa chỉ liên lạc, và chúng tôi sẵn sàng gửi sản phẩm để quý vị bán thử cho bệnh nhân, quý vị kiểm tra chất lượng của họ, của cái sản phẩm của công ty chúng tôi, cũng giống như là để đưa đến cho bệnh nhân có những cái sản phẩm để họ, cái dụng cụ để họ sắc thuốc được một cách tốt nhất. Thì đó là cái điều mà công ty chúng tôi rất mong muốn được nhận được sự hợp tác. Dạ,
Dạ. Vừa rồi thì bác cũng có nói là có đề nghị là đưa sản phẩm lên để thấy, thì thật sự là sản phẩm có, nhưng mà chắc là hôm nay vì tính chất hội nghị chúng ta lớn quá, đâm ra sản phẩm nó nằm đằng sau những gói quà, nhưng mà không sao. Thứ nhất là ở ngoài tôi có bên công ty chúng tôi có để 2 cái banner là thứ nhất. Cái thứ hai nữa là trong giờ giải lao thì chắc là sẽ mang sản phẩm ra đây. Đang nói hiện giờ thì đang nằm đằng sau các gói quà đây. Thì quý vị có thể là tới để quý vị xem về cái kết cấu, giống như là chúng ta có thể là sợ thì chúng ta sờ mó, chúng ta coi nó như thế nào. Thì cái sản phẩm của tôi thì nó đang nằm ở đằng sau đây, và tôi cũng sợ là cái giây phút hội nghị chúng ta thì thời gian nó cũng rất là quý báu. Xin tới giờ giải lao quý vị có thể là tôi sẽ có mang ra đằng trước để quý vị coi. Vâng, thưa quý vị, thì với hệ thống đại lý như tôi vừa trình bày như vậy, từ hệ thống nhà thuốc chúng tôi triển khai được từ Đà Nẵng cho đến Cà Mau, rồi cũng có rải rác trên các hội đông dân nhỏ. Thì chính vì vậy chúng tôi tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi rất là mong nhận được sự ủng hộ của các quý vị cũng như các chủ tịch công ty. Ngoài cái việc mà công ty chúng tôi bán rất tốt thì tôi cũng hy vọng đây cũng là những cái dòng sản phẩm để cũng là một sự tự hào của người Việt Nam chúng ta. Và tôi cũng xin thay mặt công ty Phong Tiến cam kết với quý vị là sẽ ngày càng mang đến những sản phẩm bằng hàng Việt Nam, sản xuất tại Việt Nam tốt nhất để phục vụ cho trước mắt là người dân Việt Nam của chúng ta. Một lần nữa thì xin phép thay mặt toàn thể cán bộ nhân viên công ty Phong Tiến xin cảm ơn ban chấp hành của công ty quận Tân Bình, xin cảm ơn tất cả quý vị đại biểu và chúc quý vị sức khỏe và chúc đại hội thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Công ty Phong Tiến thật sự ra cái mặt hàng này thì tôi cũng có xài, chính bản thân tôi cũng tin tưởng lắm đâu, nhưng mà tôi phải lấy ra tôi xài thì tới hơn năm nay thì sẽ xài tốt. Tại vì tôi thấy rằng cái lẽ là cái đề cái siêu sắc thuốc đó là một cái sản phẩm mà có lẽ rằng tuy rằng thời hiện đại chúng ta cũng không có thể nào mà quên được. Tại vì trong Đông chúng ta có nói một câu than giá đại giá mà hoàn giá hoán giá. Than thuốc là chỉ những đại bệnh, còn nó thuốc hoàn, thuốc viên, thuốc tán là chỉ những bệnh về mạng tính lâu dài. Cho nên rằng thuốc thang nó dễ dàng thay đổi những cái tính vị để trở thành một cái thang thuốc thích hợp. Cho nên rằng thuốc thang rất là cần thiết. Cho nên là cái sắc thuốc mà bây giờ đã nghiên cứu ra cái ống để sắc thuốc tiện lợi như vậy thì không phải dùng phổi than giống như xưa nữa. Cho nên chúng tôi thấy rất là tiện lợi, và tôi đã sử dụng cái sản phẩm này rồi hơn 1 năm thì không vấn đề gì. Nhưng anh Phong Tiến ơi, giám đốc Phong Tiến, cho tôi xin hỏi một câu. Cái câu này có lẽ là cũng hơi thắc mắc. Là hồi xưa đó người ta thường nói rằng cái men đó, đa số cái men đó, mà khi mà để mà cái sản phẩm bằng men thì nó có cái chì, tức là PP, tức nó có gây có thể tác hại đến sức khỏe. Tôi hiểu rằng cái men này á, ở trong cái của công ty Phong Tiến thì nó có cái chì PP hay không, và nó có tác hại gì đến sức khỏe con người hay không? Xin anh trả lời luôn. Xin trả lời câu hỏi của thầy Nam Hòa là rất là nhiều người là lo lắng về cái chất men gốm sứ này. Đó thì thưa quý vị là riêng quý vị thấy ở trên này là nó có những cái hình rất là đẹp. Đó thì riêng sản phẩm của chúng tôi, công ty chúng tôi thì được phủ qua 2 lần men. Một lần men thô, sau đó chúng tôi sẽ gắn những cái đề can sản phẩm lên và chúng tôi phủ thêm một lớp men nữa, rồi chúng tôi mới bỏ vào lò, chúng tôi hấp lên một lần nữa. Thì như vậy nên là điều đầu tiên đó là những cái sản phẩm này á, quý vị nhìn thấy như vậy chứ thật ra là nó là vĩnh cửu, không bao giờ nó phai màu hoặc nó bị mất, tại vì nó là men phủ lần thứ 2. Đó thì tôi nói về công nghệ như vậy. Còn vấn đề về men sứ có nhiều người lo lắng thì thật sự á, là về men sứ đúng thầy Nam Hòa nói đúng, có những cái chất lượng men là nó sẽ không tốt về gốm sứ. Nhưng mà riêng công ty chúng tôi thì sử dụng cái loại men của Nhật Bản, và cái men này được châu Âu cho phép, và hiện giờ thì về những sản phẩm khác không phải là sắc thuốc thì về sứ thì chúng tôi xuất khẩu
ở trên 100 nước trên thế giới về các men. Đó thì đối với những dòng sản phẩm mà quý vị thấy cái giá thành nó rất là rẻ, thì đa số là cái men nó nguồn gốc nó không được rõ ràng, và đa số là sản thuốc thì nó có ảnh hưởng đến sức khỏe về men. Còn riêng men của công ty Phong Tiến thì chúng tôi nhập từ Nhật về, thì về chất lượng, trước cái chất lượng men, quý vị thấy về cái mặt bóng của sản phẩm nó cũng khác, và khi mà nhập về thì nó cũng cái chuẩn của châu Âu, để khi chúng ta sản xuất ra thì nó có cái chứng nhận là đạt cái tiêu chuẩn của châu Âu thì chúng tôi xuất khẩu được. Thì xin trả lời câu hỏi của thầy là như vậy. Phải giải thích rõ ràng như vậy tôi mới an tâm, tôi tiếp tục sử dụng. Cảm ơn giám đốc công ty Phong Tiến rất nhiều.